Hey yo, xin chào tất cả các bạn. Chào mừng các bạn quay trở lại với channel của mình. Và mình là David. Và video của hôm nay thì mình sẽ review về đôi giày Off-White Air Jordan 5 với phối màu Self. Sau 8 tháng tính từ thời điểm đôi Jordan 5 Off-White Black được release thì vào ngày 29 tháng 10 năm nay, cuối cùng thì Virgil Abloh cũng đã cho ra mắt với màu Self này. Ngay từ lúc mà Virgil Abloh đăng một vài tấm hình sơ qua về đôi giày này ở trên Instagram thì mình đã rất là chim mừng cái phối màu này rồi, mặc dù đó không phải là phiên bản chính thức. Và mình đã đợi thì mãi đến ngày hôm nay mình có cơ hội cầm nó trên tay và làm review cho các bạn xem. Đầu tiên thì chúng ta sẽ nói qua phần box của đôi giày một chút. Thì dạo gần đây ở những nơi Off-White thì ở phần thùng thì hầu hết đều được thiết kế với rất là nhiều lỗ xung quanh. Thì ở trên đôi giày này cũng vậy. Đấy, các bạn có thể thấy quá trời lỗ luôn. Và ở đây chúng ta có một chiếc hộp màu đen với logo Jumpman màu đỏ ở giữa. Và phía bên trong cái miếng giấy gói này thì được làm bằng ni lông này các bạn, không có một logo Jumpman. Và cái giấy gói dạng ni lông này mình đã thấy nó ở trên đôi Jordan 4 Off-White và mình cũng đã làm review về đôi giày đấy. Nếu như các bạn chưa xem thì nhớ bấm xem nhá. Và phía bên này thì là phần label của chiếc hộp, thì nó được in size cũng như là thông số của đôi giày rồi phối màu. Đôi giày này với giá bán ra là 225 đô. Và mình để ý là dạo gần đây ở những bản collab của Virgil với phối màu Self này thì nó có giá resale khá là cao. Đôi giày này cũng vậy, nó dao động từ 5 đến 700 tùy vào từng size. Nếu những bạn mà thích thì nên mua sớm, đừng có để lâu quá, bởi vì mình tin giá của đôi giày này càng ngày nó sẽ càng lên cao đấy. Quay trở lại với nhân vật chính của ngày hôm nay thì như mình đã nói ở phần thiết kế cũng như chất liệu ở trên đôi Jordan 5 Off-White Black này thì nó được làm hơi khác một chút. Chất liệu ở đây không phải được làm bằng da hay là da lộn, mà toàn bộ đôi giày nó được phủ lên một lớp vải lưới dạng dây cước đấy các bạn. Thì ở trên đôi giày này cũng vậy. Và khi mà mình cầm cả hai đôi giày so sánh với nhau thì ở phần thiết kế cũng như chất liệu nó giống nhau hoàn toàn. Nó chỉ khác ở mỗi phần màu sắc thôi các bạn. Ngay cái ngày mà phối màu này nó được release thì mình thấy cũng có khá là nhiều bình luận trái chiều rằng là chê cái phối màu này xấu, rồi kiểu nhìn vào nó bị vàng quá ấy các bạn. Và để mà so sánh hai phối màu thì họ vẫn sẽ chọn cái phối màu black này hơn. Về phía mình thì mình thấy cả hai phối màu này màu nào cũng đẹp. Còn mà hỏi lý do tại sao thì đơn giản là vì mình thích thôi. Và tông màu chủ đạo chính ở trên đôi giày này là màu vani, hay còn gọi là màu vàng mỡ gà ấy các bạn, kết hợp với màu đen ở phần đế giày. Và mình nghĩ cái điểm nhấn của cái đôi giày này là nó nằm ở cái phần đế này các bạn. Đây, chính nó. Bởi vì ngoài màu đen và màu vàng này ra thì nó còn được layer thêm màu đầu ở ngay mấy cái nhọn nhọn ở đây này các bạn. Và mình rất là thích cái chi tiết này luôn. Ba màu sắc này nó kết hợp lại, vô tình nó tạo thành một cái phối màu rất là hài hòa. Bên này cũng có một hình tam giác màu đỏ nhỏ nhỏ đây này các bạn, rất là nổi bật luôn. Và phía bên hông thì chúng ta có một số 23. Ở phần gót thì chúng ta có logo Nike Air màu đen. Đấy, rất là đẹp luôn. Và mình đếm thì ở chiếc bên trái thì nó có đến 5 cái lỗ. 4 cái lỗ thì ở hai bên hông và một cái lỗ đục rồi thì nó ở phần lưỡi gà này các bạn. Đấy. Còn ở chiếc bên phải thì nó chỉ có 4 cái lỗ ở hai bên hông thôi. Còn ở trên phần lưỡi gà này thay vì là nó đục một cái lỗ thì nó đã được khoét hẳn ở đây. Đó, thiết kế quá độc đáo luôn. Và cái lúc mà mình xem bài post của Virgil ở trên Instagram thì mình thấy ông đã cắt đi một cái lỗ ở chỗ bên hông này để có thể nhìn thấy tất ở bên trong. Mình thì chắc là mình không cắt đâu, bởi vì mình không muốn đi giày mà bị gió lùn khe các bạn. No. Mặt trong của đôi giày thì nó cũng giống với những đôi Off-White khác, thì nó được in thông số của Nike collab với Off-White. Ở phần lưỡi gà thì nó có màu xám và có một logo Jumpman màu đỏ được khâu vào. Và cái lưỡi gà này nó cũng có thể phản quang khi mà mình đánh flash vào. Ở mặt trong của cái lưỡi gà thì cũng có một logo Air Jordan được khâu vào. Nhưng đặc biệt hơn thì chữ Jordan nó lại thiếu mất chữ cái A và N do cái lỗ ở đây này các bạn. Còn chiếc bên này thì nó đúng rồi, chiếc bên này thì nó lại đủ. Đấy, thiết kế cứ rất là hay luôn. Quay trở lại với phần Apple của đôi giày thì mình thấy những cái họa tiết cũng như đường chỉ thì đều được làm rất là tỉ mỉ và sắc nét. Ngoài ra thì nó còn được layer thêm với một vài miếng nhựa ở chỗ xỏ dây giày và ở hai bên hông. Một chi tiết không thể thiếu trên những đôi Off-White đó là cái zip tie này. Thì ở đây cái màu của cái zip tie này nó hơi ố vàng hơn so với màu của đôi giày. Thì nó giống với màu của mấy cái miếng nhựa.
chỗ sỏ dây giày ở đây này các bạn. Sang đến phần insole thì chúng ta có một miếng lót giày màu đen với logo Nike Air màu đỏ. Và nếu như chúng ta lo ngại về việc đi một thời gian đế giày nó sẽ bị ố vàng thì vấn đề đó đã được giải quyết ở trên đôi giày này, bởi vì nó đã được làm ố vàng sẵn rồi. Thì ở đây chúng ta có một cái đế với logo Jumpman màu đỏ ở đây được in hẳn vào bên trong, và ở giữa là logo Nike. Phải công nhận một điều là mấy cái đế này đi nó rất là bền, bởi vì nó rất là dày và cứng. Và đi kèm với đôi giày là hai cặp dây màu đỏ và màu đen. Có một điều mình thấy khá là tiện, đó là ở cái chỗ xỏ dây giày nó có cái cục ở đây này các bạn. Và cái công dụng của cái cục này đó là mình không cần phải thắt dây giày, mà chỉ cần, các bạn có thấy cái nút đỏ đỏ đây không? Mình chỉ cần bấm vào cái nút này rồi mình kéo cái dây lại, đó là nó sẽ tự động siết dây giày cho các bạn. Ấy, rất là tiện luôn. Hơn nữa là ở đầu mỗi cặp dây thì đều có dòng chữ shoelace. Đó, thì các bạn kéo nó lại rồi chừa lại một khoảng như này. Đó, các bạn thắt kiểu vậy là để cho dây nó thòng thòng ra lòi cái chữ shoelace này. Đấy, thắt kiểu vậy là perfect luôn. Còn về phía size của đôi giày thì mình đi xuống nửa size, tại vì cái form của nó hơi lớn. True size thì cũng ok, nhưng mà vì mình muốn đi ôm chân một chút. Ok, và đó là tất cả những gì của đôi giày này mà mình muốn chia sẻ với các bạn. Mình thì mình rất là thích rồi, còn các bạn thì sao? Hãy để lại cảm nhận của các bạn ở phía dưới phần bình luận cho mình biết. Và hy vọng các bạn enjoy cái video này. Nếu như thế hay thì đừng quên like and subscribe kênh của mình. Còn bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở video tiếp theo.